Bạn đã bao giờ tự hỏi tiếng sủa của chú chó nhà bạn có nghĩa là gì chưa? Mặc dù máy phiên dịch cho chó có thể chỉ có trong thế giới hoạt hình này, nhưng chiếc vòng cổ thông minh Pet Pulse này có thể là thứ gần với nó nhất trong đời thực. Khi chó sủa, bạn có thể thấy những cảm xúc khác nhau của nó. Julie Chang biết liệu chú chó Happy của cô có thực sự vui hay không qua chiếc vòng cổ thông minh Pet Pulse này. Sử dụng công nghệ nhận dạng giọng nói và máy học, công ty Hàn Quốc này đã thu thập cơ sở dữ liệu toàn cầu về tiếng sủa của chó từ các giống chó khác nhau. Các kỹ sư âm thanh và chuyên gia về hành vi của chó đã làm việc với Đại học Quốc gia Seoul để phát triển thuật toán phân tích tiếng sủa. Một micro trong vòng đeo cổ ghi lại tiếng sủa, sau đó một máy chủ phân tích âm thanh nhưng duy trì sự riêng tư cho các cuộc trò chuyện của con người. Chúng tôi có một thuật toán quy định rằng nếu giọng nói của con người được thu thập, máy chủ của chúng tôi sẽ phân loại đó là tiếng ồn và sẽ không phân tích nó. Những gì thuật toán xác định là cảm xúc của chó hiển thị trên ứng dụng. Đó là cách Trang biết cảm xúc của Happy. Các thước đo khác nhau của sự tức giận, lo lắng, buồn bã hay hạnh phúc, bạn thực sự có thể có một ý tưởng tốt hơn để ít nhất là tiếp cận nó theo cách khác. Công ty Cheerable của Trung Quốc đã phát triển quả bóng và khúc xương tự di chuyển này để chó mèo có thể giải trí khi chúng ở nhà một mình. Khúc xương thông minh này cũng có thể được điều khiển thông qua một ứng dụng có cân điều khiển ảo. Các sản phẩm công nghệ cao dành cho thú cưng như thế này khả thi nhờ khả năng kết nối các vật dụng hàng ngày với Internet và ứng dụng trên thiết bị di động. Điều này không khả thi ngay cả chỉ 10 năm trước nhưng nó có thể trở thành hiện thực ngày hôm nay. Thiết bị đeo được đã trở nên thịnh hành và không chỉ dành riêng cho con người nữa. Với việc ngành công nghệ thú cưng là một thị trường trị giá nửa tỷ đô la chỉ riêng ở Hoa Kỳ, các nhà nghiên cứu trong ngành cho biết chủ thú cưng sẽ không tiếc tiền để giúp cho những đứa con nhiều lông của họ vui vẻ.